Hello, welcome to the Labor and Industries workshop on the Exposure Control Plan for Vietnamese Small Businesses. Xin chào đón mọi người tới buổi họp cho cái vấn đề công nghiệp và lao động về cái vấn đề kế hoạch kiểm soát tình trạng phơi nhiễm cho doanh nghiệp nhỏ người Việt. The purpose of this presentation is to review what is the Exposure Control Plan, or ECP, why is it needed and important, how does it apply to a business, available template, and helpful resources. Mục đích của bài thuyết trình này là để xem xét kế hoạch kiểm soát tình trạng phơi nhiễm là ECP là gì, tại sao nó lại cần thiết và quan trọng, nó áp dụng cho các doanh nghiệp như thế nào, và tất cả những mẫu đơn có sẵn và bao gồm nguồn thông tin hữu ích. What is an ECP? An ECP is a written plan for protecting employees from exposures to blood and other bodily fluids. ECP là gì? ECP là một kế hoạch bằng văn bản để bảo vệ nhân viên tránh khỏi sự phơi nhiễm với máu và các chất dịch khác của cơ thể. Employees who have occupational exposure to blood or other potentially infectious material, or OPIM, must follow the procedures and work practices written in the ECP. Tất cả những nhân viên làm việc trong môi trường tiếp xúc với máu và những cái chất mà có thể gây phơi những chất nhiễm OPIM phải theo những cái tuần thủ thuật và làm việc viết trong cái chương trình ECP. Why is an ECP important? Tại sao ECP lại quan trọng? Employees can be exposed to blood-borne pathogens, other potentially infectious materials, and related infections in the workplace. Tất cả mọi nhân viên đều có thể tiếp xúc với lại mẫu máu, rồi tất cả những cái chất mà có thể gây phơi nhiễm và liên quan tới những vấn đề nhiễm trùng ở tại chỗ làm. An ECP is important because it helps eliminate and minimize employee exposures to those blood-borne pathogens, OPIMs, and other related infections in the workplace. Chương trình ECP là rất quan trọng bởi vì nó giúp để mà làm loại bỏ và giảm thiểu tất cả những cái nhân viên tiếp xúc tới những vấn đề máu, OPIM và tất cả những vấn đề phơi nhiễm liên quan tới vấn đề phơi nhiễm tại chỗ làm. Protecting employees from these exposures also reduce workplace incident costs. Bảo vệ nhân viên khỏi những cái tiếp xúc này cũng có thể làm giảm thiểu tất cả những chi phí liên quan về vấn đề tai nạn tại chỗ làm, sự cố tại chỗ làm. Some examples of exposures include kitchen staff in restaurants using very sharp knives that can cause cuts. Grocery stores have wet floors in certain areas that can cause slips. Employees taking out overfilled trash bags to the dumpster can contain broken glass or other sharp objects, inadvertently cutting themselves or spilling OPIMs in common areas. Một vài ví dụ về những cái tiếp xúc. Thứ nhất là những nhân viên làm việc trong bếp tại nhà hàng có thể dùng những cái con dao sắc nhọn, nó có thể gây ra những vết đứt. Ví dụ thứ hai là tất cả những chỗ làm việc bán rau quả có những sàn nhà ướt trong một số vùng có thể gây ra trượt ngã. Và ví dụ thứ ba là tất cả những nhân viên là sẽ mang ra những cái bịch rác mà có đi tới cái thùng rác và có thể bao gồm cả những mảnh vụn thủy tinh và những cái vật thể bén nhọn, và nó có thể cắt trúng tay của họ hoặc là đổ ra những cái chất OPIM trong những cái vùng mà công cộng. Beauty salon workers are exposed to blood-borne pathogens such as hepatitis B, hepatitis C, and human immunodeficiency virus, or HIV, if they come into contact with infected blood from a client. Nail salon workers are exposed to fungal infections of the nails and feet by touching infected clients' skin or by using equipment that has not been properly cleaned. Và ví dụ thứ tư là những nhân viên làm việc tại sắc đẹp là có thể tiếp xúc với lại máu, ví dụ như viêm gan siêu vi B, viêm gan siêu vi C và những cái bệnh là về sức đề kháng như HIV. Nếu như mà hắn tiếp xúc, tất cả đều tiếp xúc với những người mà bị tiếp xúc với những cái loại máu mà bị nhiễm trùng từ khách hàng. Rồi những nhân viên làm tại tiệm nail có thể tiếp xúc với lại những cái dịch bệnh nấm của những cái móng tay và những bàn chân,
bằng cách đụng vào da của những người bệnh mà đã bị nhiễm, hoặc là bằng cách dùng những cái dụng cụ mà đã không có được lau chùi cẩn thận. Why is an ACP needed? Vậy vì sao ACP phải cần thiết? Washington State has adopted the OSHA bloodborne pathogen standard, which requires employers to develop and implement an ECP if exposures to bloodborne pathogens or OPIMs are anticipated in your workplace. Tiểu bang Washington đã áp dụng tiêu chuẩn mầm bệnh truyền qua máu, yêu cầu chủ lao động soạn thảo và thực hiện ECP nếu dự đoán có sự phơi nhiễm với mầm truyền bệnh qua máu hoặc OPI tại chỗ làm. How does it apply to businesses? Vậy nó được áp dụng trong các doanh nghiệp như thế nào? Employers must determine in writing if they have employees with occupational exposures, develop and implement an ECP if exposures to bloodborne pathogens or OPIMs are anticipated. Ensure the ECP is reviewed and updated at least annually and whenever necessary. Ensure a copy of the ECP is accessible at the workplace, and ensure a copy of the plan is provided to the employee or their representative within 15 days of their request for a copy. Và chủ lao động cần phải xác định xem nhân viên có bị phơi nhiễm do người nghề nghiệp hay không, xây dựng và thực hiện ECP nếu có những tiếp xúc tới vấn đề về máu hoặc OPI, và đảm bảo được ECP được xem xét và cập nhật tối thiểu hàng năm và hoặc là bất cứ khi nào cần, đảm bảo ECP dễ được truy cập tại nơi làm việc, đảm bảo rằng cung cấp ECP cho nhân viên hoặc người đại diện của họ trong vòng 15 ngày khi mà được yêu cầu có bản sao. How does it apply to businesses? Employers must provide training to all employees with an occupational exposure at no cost to them as required. Vậy nó áp dụng cho các doanh nghiệp như thế nào? Chủ lao động cần phải cung cấp đào tạo cho tất cả những nhân viên miễn phí khi mà được yêu cầu. Maintain training records for 3 years from the date of the training and provide records to employees or their representatives upon request. Duy trì hồ sơ đào tạo trong vòng 3 năm kể từ ngày được huấn luyện và cung cấp cái hồ sơ cho tất cả những nhân viên hoặc người đại diện dựa trên những cái yêu cầu của họ. Make the vaccination available to employees so they are protected from the hepatitis B virus, HPV. Rồi cung cấp vaccine chủng ngừa cho nhân viên để họ được bảo vệ khỏi bị viêm gan siêu vi, những vi khuẩn viêm gan siêu vi B hoặc là HPV. Obtain a copy of a healthcare professional's written opinion for hepatitis B vaccination and provide it to the employee. Lấy ý kiến bằng văn bản của chuyên gia về việc tiêm vaccine viêm gan B và cung cấp cho tất cả những nhân viên. Use feasible controls to eliminate or minimize occupational exposure to blood or other potentially infectious materials, OPIM. Dùng tất cả những cái kiểm soát để có thể loại bỏ hoặc giảm thiểu sự phơi nhiễm do nghề nghiệp gây ra khi tiếp xúc với máu hoặc là những chất mà có thể gây ra bệnh nhiễm trùng phơi nhiễm OPIM. Employers must also provide at no cost and make sure PPE is used when there is occupational exposure. Rồi chủ lao động cần phải cung cấp PPP miễn phí để mà dùng trong tất cả khi mà những cái công việc tiếp xúc. Maintain personal protective equipment. Comply with the post-exposure requirements such as making sure employees who have been exposed to blood or OPIMs have appropriate post-exposure evaluation and follow-up available. Bảo trì thiết bị bảo hộ cá nhân, ví dụ như làm cho chắc chắn rằng nhân viên có những cái khi mà đã bị tiếp xúc với lại máu hoặc là OPIM cần có những cái mà chương trình đánh giá sau khi mà tiếp xúc và cần phải theo dõi khi có thể. Obtaining and providing a copy of the healthcare professional's written opinion on post-exposure evaluation to the employee is also required. Là cần phải có hoặc là cung cấp những cái bản sao của những nhân viên y tế
viết về những cái ý kiến được viết xuống sau khi mà tiếp xúc, được về vấn đề đánh giá sau khi tiếp xúc để cho nhân viên khi mà cần yêu cầu. Establish and maintain an accurate medical record for each employee with occupational exposure. Thiết lập và duy trì hồ sơ y tế chính xác cho từng nhân viên với những công việc tiếp xúc. Available templates. Những mẫu có sẵn. A sample exposure control plan (ECP) template has been made available by the Washington State Department of Labor and Industries. Mẫu kế hoạch kiểm soát tình trạng phơi nhiễm ECP đã được có sẵn theo yêu cầu của tiểu bang của cái ngành của cái khoa công về cái tiểu bang Washington về vấn đề công nghiệp và lao động. This template is included in the Workplace Safety and Health for Vietnamese Small Businesses booklet. Và những mẫu này đã được bao gồm trong cuốn sách về vấn đề an toàn chỗ làm và sức khỏe cho những doanh nghiệp nhỏ người Việt. It was developed with the small business employer in mind and may need to be adapted to fit your specific needs. Và nó đã được phát triển dựa trên tất cả những chủ doanh nghiệp nhỏ và nó có thể coi như là chỉnh sửa để mà thích ứng với lại cái nhu cầu cụ thể của các bạn. Resources. Rồi những nguồn thông tin. As you are preparing and implementing your exposure control plan (ECP), please review Washington Administrative Code WAC 296823, occupational exposure to bloodborne pathogens for requirements that apply to your workplace. Khi mà bạn chuẩn bị và thực hành những cái chương trình kế hoạch về phơi nhiễm ECP, xin làm ơn tham khảo về cái mật mã, cái code của Washington Administrative WAC 296823, rồi những cái công việc tiếp xúc với lại máu và những yêu cầu mà có thể yêu cầu thích hợp với lại chỗ làm của bạn. You can also refer to the Workplace Safety and Health for Vietnamese Small Businesses booklet for quick guidance and useful L&I online resources that includes the free consultation services website link. Bạn cũng có thể tham khảo về cái cuốn sách về vấn đề an toàn chỗ làm và sức khỏe cho những doanh nghiệp nhỏ người Việt để có cái sự hướng dẫn nhanh và những cái nguồn thông tin hữu ích về L&I đã bao gồm trong cái trang web về những cái dịch vụ tư vấn miễn phí.